mộng mơ nên biến thành bài thơ chán nản. Ngọc Đặng Văn à, thuở ấy điệp vui như bướm trăng sai đắm bên làng, bóng hoa ngàn thương yêu vàng, nguyện thề non nước sẽ không hề lìa. Là đang nghe một a bài chân khổ được chuông đổ chùa xa, chiều tan trường về đêm cùng làng chung bước. Cuối nẻo đường đi đôi bóng hiện mùa thi, làng gió đợi người đi. Đó anh Ngô Thanh Tùng xuất hiện cả nhà. Lần cuối gặp nhau làng khẽ nôn. Lăng căng tóc quên đời vì anh. Anh Toan nghe báo à, anh Hơn Tùng mới đi kiếm kim cương. Điệp ơi mai anh lên chốn thành đô, nhà xe rực rỡ, xin anh đừng quên bến đò ngang con sông nhỏ trong quê xưa. Em dò gió mong chờ. Cảm ơn cha tôi đi, buổi tối vui vẻ cho tôi người. Cảm ơn thành em. Xin nắng đừng quên bé nhỏ thân thương, trong đô thành đầy xa quá đông vô. Điệp đừng để lòng xa ngã bên ta, đây chút tiền món từ lâu em dặn dùm, trao cho anh làm đó khi đời xa. Mai một đây khi gắn vẫn rỡ ràng xin chứng phụ vàng. Đại gia đình của ông Trang rất nhiều. Dạ anh Tony. Làng ơi dầu ai đây đường xa xôi dịu dời, thân ở thành đô mà lòng ơi về quê. Sông sâu bên đường bên ngồi nhớ con đò nhỏ sớm chiều nhớ người yêu túc bóng cho anh ăn học, nguyện trọn một đời không anh giống phụ đổi thay. Okay, bữa nay mạnh dữ không? Cảm ơn Phan Nhân Báo. Nhưng ai đâu ngờ lời xưa đã chứng minh khi đôi ta phân đau buồn quá khi ai điệp đã đi xây mộng xa đình. Xin chào anh Bình Khang ạ. À. Ai nào chào biết nhớ ai thôi, ai đời quá chua cay đành nỡ. Chôn từ đây
ốm vui vẻ anh trai ơi. Nàng sống mà tìm như đã chết, duyên bóng cô đơn đôi môi xinh phai tàn, cương thai cho nàng buồn xa nhân thế. Náo thân cửa từ bi. Điệp ơi, vậy là anh đã quên rồi câu hẹn. Có lẽ họ đẹp họ sang, họ nhà cao cửa rộng nên anh đắm anh say, anh mơ anh mong còn nhớ thương chi người con gái quê tới là được rồi anh. Lan ơi, điệp trọn đời yêu chỉ có Lan thôi, vẫn nhớ mãi câu hẹn thề năm cũ. Nhưng người ta đã dùng quý quyền và thế lực buộc anh phải phụ phàng quên bỏ tình xưa, cho bên sông xưa vắng bóng một con đò, cho làng héo rũ đau sầu trong tuyệt vọng, cho mảnh trăng xưa không còn soi chung bóng, cho điệp và Lan chia biệt trọn đời. Ôi điệp ơi, bận lòng mà chi nữa, mong anh trọn đời hạnh phúc với người ta.